Vụ nữ sinh học viện ngân hàng mất tích, thi thể được tìm thấy dưới lòng sông Nhuệ. Bắt giữ 2 nghi phạm nghiện ma túy. Liên quan đến vụ án nữ sinh Trần Thúy Hiền sinh năm 2002, trú tại xã Nguyễn Trãi, Thường Tín, sinh viên học viện ngân hàng mất tích một cách bí ẩn. Vào trưa ngày 27 tháng 10, thì lực lượng chức năng đã huy động lực lượng cùng với nhiều phương tiện, xuồng hơi để tìm kiếm nữ sinh dưới lòng sông Nhuệ. Thi thể của nữ sinh dưới lòng sông Nhuệ. Trưa ngày 27 tháng 10 thì trao đổi với nhóm phóng viên, Đại tá Nguyễn Thanh Tùng, Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội cho biết, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của nữ sinh Trần Thúy Hiền, 18 tuổi, trú tại xã Nguyễn Trãi, huyện Thường Tín, Hà Nội, đang học năm thứ nhất học viện ngân hàng. Nạn nhân được tìm thấy dưới lòng sông Nhuệ, đoạn chảy qua xã Nguyễn Trãi, huyện Thường Tín. Bắt được cả hai nghi phạm, cả hai đều nghiện ma túy. Cùng ngày thì cơ quan chức năng cũng xác định nghi phạm chính là Nguyễn Xuân Trung, sinh năm 1985, ở xã Phân Phú, huyện Thường Tín, và một đối tượng là Nguyễn Văn Quân, sinh năm 1983, trú tại xã Quất Động, huyện Thường Tín. Cả hai nghi phạm đều nghiện ma túy nặng. Qua lời khai ban đầu của Nguyễn Xuân Trung cho thấy, vào chiều ngày 23 tháng 10 thì Trung rủ Quân đi trộm cắp tài sản. Sau khi lấy được bộ cốt pha của một công trình xây dựng tại xã Tiền Phong, huyện Thường Tín, thì hai tên gian đi tìm nơi tiêu thụ. Và trên đường đi thì bọn chúng nhìn thấy em Hiền đang đứng gần bờ sông Nhuệ, ngồi trên chiếc xe đạp điện và đang nghe điện thoại di động. Và ngay lập tức thì Nguyễn Xuân Trung quay lại bàn bạc với đối tượng Quân về việc cướp điện thoại, xe đạp điện của nữ sinh này. Theo đó thì Trung đã đẩy nạn nhân xuống sông để thực hiện hành vi trộm cướp. Lực lượng chức năng đã huy động xuồng hơi, thợ lặn mò xuống sông Nhuệ để tìm kiếm xác nữ sinh. Trước đó thì lực lượng chức năng đã huy động hàng chục chiến sĩ cùng rất nhiều phương tiện, áo phao, xuồng hơi, dây cáp đến một đoạn khu vực sông Nhuệ tiến hành tìm kiếm thi thể của nữ sinh Trần Thúy Hiền. Và theo đó thì hàng trăm người dân cũng đã kéo đến hiện trường theo dõi vụ việc, khiến lực lượng chức năng phải tăng cường lực lượng, nỗ lực để phân luồng giao thông. Nhiều người dân không chấp hành, dựng xe tràn lan ra lòng đường gây cản trở giao thông. Nên lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản thu giữ rất nhiều chiếc xe tại khu vực này. Và tại hiện trường thì lực lượng chức năng đã đem tới một ba lô và một xe đạp điện được cho là của nữ sinh mất tích. Ngoài ra thì cơ quan công an cũng dẫn giải một người tình nghi đến khu vực ven sông Nhuệ để phục vụ công tác quá trình điều tra. Và theo đó thì người đàn ông tình nghi này xuất hiện trong tình trạng hai tay để liền vào nhau ở phía sau và tay cũng được trùm áo kín. Và trước đó vào sáng cùng ngày thì rất nhiều người thân của nạn nhân, cơ quan công an và hàng trăm người dân cũng đã tổ chức tìm kiếm nạn nhân dọc tuyến sông Nhuệ qua đoạn địa bàn xã Nguyễn Trãi, huyện Thường Tín, Hà Nội. Và đến trưa cùng ngày thì công tác tìm kiếm vẫn đang diễn ra nhưng chưa có kết quả. Và trong khi đó thì trao đổi với nhóm phóng viên vào tối ngày 26 tháng 10 thì lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Văn Phú, Thường Tín, Hà Nội cho biết cơ quan công an đã triệu tập một người đàn ông thường trú trên địa bàn xã và nghi có liên quan đến vụ việc nữ sinh Trần Thúy Hiền mất tích một cách bí ẩn. Hàng trăm người dân, công an và thân nhân đang lặn lội tìm kiếm nữ sinh học viện ngân hàng. Đoạn đường nữ sinh mất dấu vết đã bao hôm nay thì không có điện. Trước vụ việc nữ sinh Trần Thúy Hiền sinh năm 2002, trú tại xã Nguyễn Trãi, Thường Tín, sinh viên học viện ngân hàng bị mất tích một cách bí ẩn, thì hiện tại cơ quan công an, người thân và hàng trăm người dân vẫn đang tích cực tìm kiếm tung tích của nạn nhân. Theo ghi nhận của phóng viên, vào sáng ngày 27 tháng 10, tại xã Văn Phú, huyện Thường Tín, Hà Nội, hàng trăm người dân cùng với người thân của nạn nhân và các cơ quan công an đang tích cực tìm kiếm khắp nơi để xác định tung tích của nữ sinh Trần Thúy Hiền sinh năm 2002, trú tại xã Nguyễn Trãi, Thường Tín, Hà Nội. Và theo người dân tại nơi đây cho biết, sau khi nắm được thông tin về việc nữ sinh Hiền bị mất tích, thì hàng trăm người dân quanh khu vực đã tổ chức tìm kiếm xung quanh suốt đêm quanh khu vực cánh đồng vắng vẻ trước chùa Yên Phú, nơi ban đầu được cho là nữ sinh Hiền mất dấu vết nhưng không mang lại kết quả gì. Đêm qua mọi người đã tìm kiếm khắp dưới mương nước ở cánh đồng, những bó cây nằm trên mương cũng được lật hết lên để tìm kiếm nhưng không có kết quả. Đoạn đường trước chùa Yên Phú trước đó thì đèn đường đã mất điện 3 hôm nay và không sáng. Thông thường thì cứ trời tối thì đèn sẽ tự sáng, nhưng 3 hôm ấy thì lại không sáng. Một người đàn ông sinh sống gần chùa Yên Phú chia sẻ với nhóm phóng viên. Và theo một người phụ nữ kinh doanh cạnh nơi đây được cho là có dấu hiệu cuối cùng của nữ sinh Hiền trước khi mất tích cho biết rằng, vào hôm nữ sinh mất tích thì đèn đường không sáng lên, camera an ninh của gia đình thì không thể ghi nhận được gì từ phía ngoài đường do trời quá tối. Bình thường thì camera sẽ ghi nhận lại được, nhưng hôm đó thì không có đèn đường và đèn không sáng nên camera của nhà thì không ghi nhận được gì. Và đến cơ quan công an cũng đến gia đình để tôi xem camera nhưng cũng không có kết quả.
người phụ nữ này cho phóng viên biết. Và đến trưa ngày 27 tháng 10 thì nhiều người thân nạn nhân, cơ quan công an và hàng trăm người dân cũng đã tổ chức tìm kiếm nạn nhân dọc tuyến sông Nhuệ, đoạn qua địa bàn xã Nguyễn Trãi, huyện Thường Tín, Hà Nội. Và đến trưa cùng ngày thì công tác tìm kiếm vẫn đang diễn ra nhưng chưa có kết quả. Và qua trao đổi với phóng viên vào tối ngày 26 tháng 10 thì lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Phan Phú, Thường Tín, Hà Nội cho biết cơ quan công an đã triệu tập một người đàn ông thường trú ở trên địa bàn nghi có liên quan đến vụ án nữ sinh Hiền mất tích bí ẩn. Và như thông tin đã đưa vào ngày 24 tháng 10 thì công an huyện Thường Tín tiếp nhận đơn trình báo của gia đình em Trần Thúy Hiền sinh năm 2002, trú tại xã Nguyễn Trãi, huyện Thường Tín, Hà Nội. Và theo gia đình Hiền cho biết, Hiền đã đi khỏi nhà từ ngày 23 tháng 10 năm 2020 và đến ngày 24 tháng 10 thì chưa thấy trở về. Hiện cô đang là nữ sinh học viện ngân hàng và khi đi khỏi nhà thì Hiền mặc áo đồng phục trường Trung học phổ thông Thường Tín. Hiền cao 1m60, nặng 48kg, nốt ruồi cách 2cm dưới trước mép phải. Cơ quan công an cũng đã bày tỏ mong muốn ai biết hoặc nhìn thấy nữ sinh thì báo ngay cho công an huyện Thường Tín. Vụ nữ sinh học viện ngân hàng mất tích, nhà trường đang cố gắng hết sức để phối hợp tìm thấy nữ sinh. Theo đại diện học viện ngân hàng thì nữ sinh Trần Thúy Hiền mới nhập học nên phía nhà trường chưa nắm được thông tin đầy đủ về nữ sinh này. Và chiều ngày 23 tháng 10 trước khi mất tích thì nữ sinh Trần Thúy Hiền được cho là vẫn đi học và điểm danh đầy đủ. Trao đổi với nhóm phóng viên vào tối ngày 26 tháng 10 thì ông Trần Đức Long, Phó trưởng phòng quản lý người học Học viện Ngân hàng Đống Đa, Hà Nội cho biết phía nhà trường đã nắm được thông tin về việc em Trần Thúy Hiền, sinh viên K23 khoa kế toán không trở về nhà sau giờ học vào ngày 23 tháng 10. Đồng thời nhà trường cũng đã làm việc với cơ quan chức năng về các thông tin liên quan đến vụ việc để phục vụ công tác tìm kiếm nữ sinh mất tích. Và đại diện Học viện Ngân hàng cho biết vào chiều ngày 23 tháng 10 thì nữ sinh Trần Thúy Hiền vẫn đi học và điểm danh đầy đủ. Và do Hiền thì mới nhận học tại trường nên phía nhà trường, thầy cô và các bạn bè thì chưa nắm được nhiều thông tin về nữ sinh này. Thật sự thì chúng tôi đang rất lo lắng và nóng lòng muốn biết Hiền đang ở đâu. Nhà trường đang làm hết sức có thể phối hợp với cơ quan điều tra và gia đình tìm kiếm nữ sinh này, ông Long cho biết thêm. Và đến thời điểm hiện tại thì người thân trong gia đình Hiền vẫn chưa tiếp nhận được bất cứ thông tin nào về nữ sinh này. Bố của nữ sinh học viện ngân hàng cho biết con gái đi xe đạp điện từ 1 đến 2 km từ bến xe buýt về nhà thì mất tích. Theo ông Trần Trung Úy, bố của nữ sinh 18 tuổi cho biết, qua trích xuất camera xác định thì con gái đã lấy xe đạp điện từ bến xe và trên đường về nhà đi được khoảng 1 đến 2 cây thì mất tích. Ngày 26 tháng 10 thì ông Trần Trung Úy, xã Nguyễn Trãi, huyện Thường Tín, Hà Nội, bố của nữ sinh Trần Thúy Hiền, 18 tuổi cho biết, gia đình chưa nhận được thông tin gì về con gái mất tích sau khi đi học về. Và 3 ngày qua, sáng ngày đêm, thì nhà ông Úy luôn sáng đèn và mong ngóng tin tức của cô con gái. Ông Úy cho biết, Hiền là con gái đầu, sau là em trai hiện đang học lớp 12. Bố mẹ thì vốn là giáo viên, nên cả hai chị em đều rất ngoan ngoãn từ nhỏ và rất chịu khó học tập. Và đợt thi tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia vừa rồi, thì Hiền xét tuyển đỗ Học viện Ngân hàng với gần 26 điểm. Ngày đầu thì em được bố mẹ đưa đến trường làm thủ tục nhập học. Và hôm sau thì em tự đi xe đạp điện, gửi ở bến xe rồi bắt xe buýt. Và đến ngày thứ 3 thì mất tích. Và theo ông Úy, vào khoảng 11 giờ ngày 23 tháng 10 thì Hiền rời nhà trong trang phục trường Trung học phổ thông Thường Tín, đi xe đạp điện đến điểm đỗ gần bưu điện Thường Tín, rồi bắt xe buýt lên trường Học viện Ngân hàng. Và khi đi thì con không hề có biểu hiện gì bất thường. Khi tan học thì con đi xe buýt về nhà. Và đến khoảng 19 giờ cùng ngày, có 2 người bạn cũng nhìn thấy con xuống điểm gửi xe. Tuy nhiên thì gia đình đợi mãi không thấy Hiền trở về nhà. Gọi điện thoại thì thuê bao nên đã đi tìm, ông Úy chia sẻ. Ông Úy cho biết qua trích xuất camera thì xác định Hiền đã lấy xe đạp điện đi được khoảng 1 đến 2 cây thì mất tích. Đoạn đường từ nhà tôi đến điểm xe buýt khoảng từ 5 đến 6 km. Hôm đó thì con gái tôi đi xe buýt về. Sau đó thì lấy xe đạp điện đi được khoảng từ 1 đến 2 cây thì mất tích. Gia đình tôi giờ rất trông đợi vào các cơ quan công an với hy vọng sớm tìm thấy con. Con bé trước này thì rất ngoan, không yêu đương gì cả. Bạn bè trên Facebook thì cũng rất ít. Sau sự việc vì lo nghĩ cho con gái nên vợ tôi gần như là người mất hồn, ông Úy bày tỏ. Và theo một cán bộ điều tra tổng hợp Công an huyện Thường Tín cho biết, ngay sau khi nhận được đơn trình báo của gia đình em Hiền, đơn vị này đã cử các trinh sát và đã gửi đề nghị xuống các xã để phối hợp tìm kiếm tung tích nữ sinh mất tích.